Ok chào các bạn nhé. Nay mình sẽ hướng dẫn các bạn thay ổ cứng cho máy laptop. Đây cái máy mình đang làm là máy Dell. Xung quanh nó có mấy máy nữa. Con này Dell của nó là dòng Core i3 Dell. Đây sẽ tìm thay pin cho nó. Con này Insun 3421. Thay ổ này thổ 320. Đây, đúng không? Đúng rồi. Mountain Thin, ổ mỏng. Con này chỉ lắp đồ mỏng thôi. Vặn ốc đây ra nhé, để tôi vịn vặn ốc này. Đây các bạn sẽ vặn ốc đây nhá. Ốc đây. Không sao vặn được. Bạn sẽ cắp cái ốc ra cẩn thận nha. Đấy, cẩn thận rơi vào trong máy hỏng đấy. Dùng một tay này rút ra này. Đấy, nó sẽ ra ổ cứng ở trong. Đây chính là ổ gốc đây. Seagate cũng Mountain Thin, ổ 500. Mình sẽ quay cho dễ nhìn này. Bên ổ gốc, ổ này bị bát lỗi hết rồi, thay thôi. Bát nó quên, hôm nay không quay cho bạn xem phần mềm bị lỗi bát như thế nào. Mình về đây mình làm một viết tất cả. Thế thì Coi như làm con laptop rồi còn xong nhá, nắp lại như cũ này. Đây, nhét cái ốc nó vào, ốc nó phải dùng cái hút nam châm để hút vào được. Ok, kéo vào ốc đây, vặn vào ốc lại nha. Đây thôi, quá trình thay ổ cứng coi như xong. Bây giờ tiến hành cài Win lại cho nó thôi. Thôi bây giờ ta tiến hành cài Win thôi. Cắm vào sẽ lên nhanh nhá các bạn nhá. Cho đĩa Win vào. Chạy starting đây, cài Win 8 nhá. tối nhưng mới cài xong có sáng rồi. Đây chia phân vùng luôn này. Chia đôi chia hỏi đấy. Ổ 30 thì chia cho nó 2 ổ thôi. Anh chia không, anh chia 3 anh ạ. Là tối. Nếu con cài xong nó xin như hậu tạ cô, bên trên cảm tạ nhiều, tôi biết cho cô. Mà tiểu đường tốt quá, ai mà lấy tôi người đó tốt lắm đó. Hình như không có ai muốn lấy tôi. Ha, thôi được, tôi dọn đồ đạc để tôi thuê tới trên nhà thôi. Con bên cạnh này là con đang cài lại Win các bạn nhé. Không phải con này thay ổ cứng, con kia đang cài lại Win. Chạy lên Win 8 luôn, bởi vì Win 7 nó đang bị hết bộ nhớ, RAM 4GB bị đuối. Sao hả? Xưa nay ngài cũng luôn tại sẽ tôi đề thật
Tôi sợ tôi xông chiếm lãnh địa của ngài à? Sao? Bây giờ lại nghĩ đến lão tôn tôi sao? Lão tử lần này sư mình tốt gì? Cũng như con sợ nó bóc giật của ngài quy ra hay sao chứ? Hôm nay là ngày tàn của tôi. Lên tiếp setting cài đặt này. Thật của lại có thêm một tên ăn mày nữa. Chủ quỳnh, tôi muốn ăn cơm, ăn cơm và làm xe đi. Tôi có tiền rồi, như là đại gia. Nhưng cho tôi tiếng quá là tiền rồi. Một chuyện đó với làm nhân việc, sao mắc quá vậy? Chơi mắc, thì mắc thì đừng có ăn. Được, làm nhân việc thì làm nhân việc. Tôi cảm ơn, họ đi, cam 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 cho bác. Mình đi người khác ăn đi. Mới đi. Sao đi? Đúng. Đi. Xếp quả đây. Quả của chúng tôi không có công dư đâu. Xếp quả đây ngay. Rồi trời ơi, thiệt càng nữa đi. Đại tốt là đi khỏi đây. Mà máy hình như nó chưa chỉnh phân giải này, nhìn này. Cái máy nào tính nào mày soi này chắc là Có dùng. ca, Quy đến làm gì tí tỉ? Sao tỉ lại không vui? Có phải là nghĩ Sao tỉ trên không? tivi lúc nào mà vậy? Bản tin của cô Quỳnh. Cô đều cho bằng biết năm sao. Trên Này là cái trường của Màn nó nháy nha, là chưa nhận driver các bạn nha. Này, bạn nhìn này. Sọc này. nhưng vậy cũng tốt. Đấy, máy bên cạnh mà thấy rất là ngon rồi. Hai con. Nếu như Quy đến bả cũ, mình có thể gặp Minh mỗi ngày rồi. Nó phải bảo gì vậy? Phải, tôi đâu.